bố trí người dựng nhà cho công ty này. Sáng nay anh em vừa bảo là sáng nay dựng, gọi cho nó phát cái này. Alo. Thế hả? Ông nào đâu rồi? Tôi đang chuẩn bị sắp xếp các anh em để vào để hôm nay thì nhà có Thì đây tôi cũng đang bảo là tôi đang định đi vào đấy đây. thế ông đi sau ông xuống thị trấn ông đón ông chủ nhà luôn đi. Đúng rồi, đó ông chủ nhà nhỉ. Thế hôm địa chỉ chủ nhà bảo mà hôm tôi quên bố mất rồi, ông có nhớ không nhỉ? Đến tới nhà ông ấy thì cứ đi qua cái cổng thị trấn là đến rồi mà. Rồi, thế hôm nay ông cụ đấy bảo mà tôi quên. Rồi. Nếu không nhớ thì điện lại cho tôi chỉ cho. Thế ông cứ đi vào chưa, cứ cho anh em triển khai đấy nhá, xong tôi vào. Tôi được bố trí các anh em lên để vào từng nhà cho con đấy. Hôm nay chắc là phải đông đấy nhỉ? Tôi đang bảo sắp xếp anh em là chắc khoảng 10 mấy 20 người đấy. Rồi ok, chắc dựng buổi cho xong luôn nhỉ? Thế ông chủ động ông đi đón ông nhà vào cái nhá. Rồi ok nhá. Rồi. Thế nhá. Chắc mình phải đi lên tìm nhà ông cụ luôn. Ba ơi, cho hỏi đây phải nhà ông Tiền không ạ? Phải rồi, phải đúng tiền à? Ông có nhà không ạ? Có nhà đây. Ông đang ở trong nhà rồi. Vâng, ông trong nhà. Vâng. Có vào nhà mà gọi. Ông ơi! Ông nhà ông? Cháu đi tìm mai hỏi thăm đến nhà ông này. Vâng. Hồi chung nước. Vâng. Theo hỏi thăm mấy chỗ rồi mới ta mới chỉ đến đây rồi. Cháu ông bảo cháu địa chỉ mà cháu quên mất. Cháu uống nước đi. Vâng. Thế tìm ông có cái việc gì nào? Hay là cái nhà cửa ông nọ thì dựng đấy giờ thế nào rồi? Dựng xong chưa? Dựng được chưa? Bây giờ cháu hôm đấy cháu hôm sau cháu lên cháu chuyển hết về tập kết ở chỗ đất mới rồi không? Vâng. Thế hôm nay nay là cháu đi tìm ông và hôm nay mà cháu đi bố trí người dự này không? Vâng. Thì hôm ông dặn bọn cháu là hôm nay là cháu xuống là cháu ông đi hộ bọn cháu 1-2 hôm để ông chỉ huy anh em dựng cái chứ không biết được nào mà dựng. Rồi thì ông phất lên ông phất chỉ cho để dựng ông lên ông hộ cho. Dựng cái nhà này không ông thì ông làm ra thì không biết, ông lên ông cấp chỉ cho, nhưng mà phải đông người dựng nhá. Không 5-6 người là không dựng được đâu. Vâng, cháu bố trí đâu không ạ? Cháu bố trí gần 20 người ạ. Phải đông người đấy, đúng rồi. Thế nên bây giờ chỉ có ông vào ông chỉ cho anh em này, anh em tiến hành dựng thôi. Thế thì Uống nước đi. Vâng. Đi. Rồi thế thì ông cháu mình uống nước xong rồi ra đi thôi nhá, đi trước. Thế ông cháu mình đi luôn. Vâng, nặng lắm đấy. Này nặng lắm. Anh em nó vất vả. Trời ơi. Xe. Cánh này không thể ạ. Làm gì nhá? Cái chân cột ra tí thì nó mới vào được. Đừng cái đồ này lâu đéo làm. Bên này đẩy đẩy gọn thế. Ok nhá. Cho chân nhỏ tí đi. Đẩy cái chân vào tí cháu ơi.
Hướng nhá để cho chân cột vào nhá. Từ từ nhưng mà để đẩy lên nhá. Mỗi đầu cột phát nó không vào. Anh đông lên đi để nó ký vai lên đi. Nó vào được à? Vào chưa? Không vào để cho chân cột ra. Không, thế thôi. Để lấy bồ vô. Nó vào không? Nó chưa vào. Chưa vào. Không cái bồ để vỗ này tí em ơi. Đưa anh cái bồ. Phải phải của nó đâu. Bao vừa ném. Trượt cái kia to này rồi, to hơn cả cái hố này rồi vào ra được không phải? Cái này đang bị hơi bị hách này. Không phải cái này của cái số này. Đấy. Nếu phải là anh Đông ơi. Cái này giống phải nó. Hay cầm mà. Anh quay đầu đi. Đây. Đây này kéo nhặt cái đấy. Sao nó như nào? Bây giờ hai đây này. Nó không phải loại của nó không vào đâu nhá, nó đúng Nặng lắm thì Giống phải đâu. Đây để các bên này thấy. Bắt chỉ cho anh cứ cho ra đi. Không này anh em quay đầu nào. Cái này chắc không phải đâu, cho ra đi. Kéo tự nhìn lên đầu này lên chứ đừng nằm. Vỗ qua giang đi, vỗ qua giang lên. Đúng rồi. Bây giờ vào rồi. Qua giang đi. Vào rồi. Đấy, đẩy ngọn lên được rồi. Từ cái ngọn này này. Nó đang bị siêu ra này đúng không? Đấy, Siêu cái chân này. cái chân nó hấp vào đấy. cho vào trong tí nhá. Vào trong nhà khoảng 15 phút thôi. Nhưng mà nó bị kẹt cái dây rồi các bố ạ. Của anh đóng được thắt chưa? Mày bỏ ra Đưa nó vào đéo bây giờ nó lại lệch bên này rồi. không cho đầu trước cái đầu kia sau. Lắp chặt. Phát nữa. Lấy nó bị háy. Phát nữa không phải. Đấy thì bây giờ cái chân làm sao rồi. Bây giờ cởi cái này ra nhá. Chân phải không vào cơ. Kéo cần cái này đâu. Bỏ cái che ra để Mình bỏ ra cho đầu này trước đi. Cái đầu yếu này trước. Đầu đấy nó chưa chặt rồi. Rồi lùi ra đây ra, lùi cho ra đây. anh Đông anh nhấc được cái bánh nào? Đấy nhắc cái này. Nhấc hẳn ra đấy. Mạnh cho hẳn ra đấy. Đấy. Anh Đông cho trước vào xem. Cho thừa xong thì cho trước đây được. Mạnh đưa ra đấy, mạnh đưa ra. Đưa ra, đấy mạnh đưa ra này đi. Rồi. Cùng nhau cho vào. Rồi vỗ ra nào. Đẩy ra nhá. Hướng đầu cái giang đúng không? Cái đầu cái giang hướng không? Đấy. Đứng ở đây, đừng ở đây Tài này. Đấy để gõ cái thắt Đây này. đấy, lấy cái xả đấy chọc đỡ Vai lên. nhá. Cho vai hẳn hoi nào. Đấy. Ô. Đấy. Ông cho vào xem nào. Luôn được. Đúng là không cao nào. Đấy, nó cao đây nó mới Méo mà méo mó nó khó vào ấy. đúng không? Nữa em ơi. Đấy, cho bên này nữa. Cho lên tí nữa. Từ từ. Của nó đạn đỡ lún là được. Đấy. Vào chưa? Đấy vào rồi. Xuống đây này, xong rồi cho đầu mạnh. Mạnh Đưa cái muốn cho mạnh khó. Như là đang háy gõ dẻo gì? Hãy về dây gì đấy. Đây là chuồng dây gì. Rồi. Cái vì này vẫn phải xuống đây tí nữa nó mới thẳng cơ. Cái vì này vẫn phải cởi cái này ra. Không phải để cho lên đấy. Không cần đâu, đi đến đâu ạ? Đến tao tìm cái thuồng Bây giờ này nhá. Không mạnh. Bây giờ phải vỗ đây, vỗ đây. Bây giờ nó không bị háy là vỗ nó vào mà. Bởi vì cái vì nó đang méo thật. Quá mạnh. Đấy được chưa? Ơi bạn thấy đang không vào. Thế nó đang bửa ra. Đây, đổ ngửa. Cái phải nhìn chứ. Rồi bắn. Đâu? Lấy chân ra sau. Ấn vào đây. Ấn vào này. Đó, đừng động nữa. Du cái vì ra sau. Được. Lấy cái thang. Đẩy cái ngọn. Du về sau ấy. Mày ở đi. Lấy cái thang nào bên cầm cái thang đẩy con vào vào mà. Đóng cái xà nách lên mạnh thôi. Bấm mũi xà nách. Dạ. Bấm mũi xà nách đánh ngược cái xà nách lên đó. Mày xuống đi anh nhảy cho. Đây này. Đây Không vừa đây. Không vừa đâu. Bây giờ chưa vướng. Vỗ vào dây cái đầu này cái gì? Thì bây giờ nó kê cái này. Lấy cái thang đẩy cái đầu ngoài trong. Ép vào đây chưa? Không chạy vàng mẹ hết rồi này. Phải đưa cái chân thang ra là Kiên đẩy lui vào trong đồi. Đấy Kiên cầm lấy cái cân. Vào bên này không? Bên này. Đứng chân thang ra thằng Kiên chọc đầu vào. Bây giờ tiếp Thì kia nó thúc đẩy như này. Nói không hiểu nữa đấy các bạn. Thử mạnh Phải đưa cái chân thang sang bên thằng Kiên đây. Từ từ đã đây. Đây đỉnh này vào. Đây. Không vào chứ. Vào chứ không vào. Đấy, vỗ đi, vỗ lan vào. Không có ra đâu. Vỗ thì cái đẩy du đi. Đấy vào mồm đây. Ngồi đây. Mắc rồi. Mày đưa tao vào cho. Cái Số mắc đi anh này ấy lên. Mắc cái này. Đánh cái lên đi. Mạnh mắc cái gì? Lên. Cứ đánh lên rồi. Mạnh. Quá giang Đánh lên cho. Để vô đấy. Cậu mạnh Nó chỉ vào được một góc thôi chứ. mạnh thì không xử lý được. Chán thật. Hết cái vào một góc này. Du cái đầu thang đi cái. Rồi đâu đi bầm mạch tính quen bây giờ về hỏng hết. Thôi có thắt thì kia đánh mẹ thắt rồi. Nó lại có thắt cơ. Không, cứ đóng cái đấy lên. Bây giờ bắn cái chân ra tí đi. Không phải là Đánh cho tôi chân này ra một cái. Nó vụt rồi. Không cái chân ra tí ra nó vào. Bắn cái chân ra một tí. Không cái chân này anh ấy là sao đây? Cái chân này. Đưa ơi, bắn cái chân cơ mà. Người ta làm bảo 70 cái chân thôi. Cái chân không? Được chưa? Được chưa? Quá. Được chưa? Lấy xuống đi. đấy.
Anh Đông chưa vào phát đâu nhá. Để vỗ đều ấy. Rồi, có vùng nữa đâu, thằng Tài móm qua đâu, cái nữa đâu rồi? Hai cái vùng mà. Ở đây. Bây giờ nó bạn được ba cái này rồi thì chắc nó đổ luôn rồi. Đổ gì đó thì đéo đổ. Bây giờ tháo hết ra để cho nó cân đi nhà đi. Đúng, tháo bỏ hết tay ra, hết tay đéo ra để cho ok. Lấy ông lấy cái cốt nào đặt luôn cần để đặt luôn đi. Cùng nhau lên nó đặt này nhanh với nhá. Cần đặt vào cho nó đưa hay á. Ông ơi, phải Đặt mai vào lấy một cái cốt tính. Một viên thôi, một viên thôi. Nó đang ở trung tâm. Tí nữa còn đánh xong đầu đánh vào mạnh vào. Khỏe thế nào? Ôi trời ơi, cởi cái dây che ra để lấy cái dây che cho kia đông ra nhiên đâu. Ra chỗ này là cái viên nữa, ra chỗ này nữa đầu đẩy đầu này lên. Cái đấy cao rồi cho lên nữa thì Thế tháo bỏ cái này ra nhá. Tháo bỏ đi, tháo bỏ cái nam đi, đổ nó được. Đông tập cái này xuống hẳn đấy nhá. Chân nó thẳng lên. Bây giờ buộc cái đây là xuống đi để đưa Lúc này cái áo ra đây. Bây giờ Phải đỡ ra để đỡ cái cổ đội. Từ nhá, để tao sao cái Hay là sập câu đầu và cổ đội đưa lên nào. chơi của đội luôn đâu? Đấy, cổ đội bị đưa gì nữa. tí từ lên này phải lắp được không? Lắp từng cái được hả? Đâu, lắp luôn cây này vào kia. Câu vào kia luôn. Khóa luôn. Hả? Cái này nó chân nó quắc thế này. Cái chân nào? Anh cái đấy đang buộc ở kia rồi. Không, đi cho làm này. Lắp câu đầu trước để cho khóa. Anh buộc rồi anh chốt cô đang đợi trước cái chỉnh. Chắc phải cởi ra mới chỉnh được chứ. Không, cái này nó tam vuông chứ. Nó phải tam vuông tí mình cho Nó trốn cột đấy cho nó chắc đi. Phải chỉnh chán. Có ra đã. bắn nó đen vào tí. Không cần đâu mà. Bây giờ Để người ta lắp ở hai cái tìm giữa trước này. Đấy, cái này nó Đổ đồ lắp này cho nó phụt ra. đúng rồi chưa? Đây, Để nguyên này đã. Có mùi này. Mang vào đây có mùi. Rồi. cái này tao phải nghiêng người ra ông buồn. Thay tao đóng gì đây rồi? thay giáo đi. Thay giáo để đưa hai người lên. Hai người hai bên. Nhất là ông Thu. Nhất là ông Khu ấy. Dây cái thằng mày sao dây mày được tí. Dây đây là chân giáo cho bên mày cơ. Lại bây giờ nhá. Đấu đâu? Đấu chưa tìm đi. Đang đấu trong này. Cầm cái bê một cái Đấu để trong đấy. Bây giờ đưa cổ đội lên này chúng tôi. bên kia đứng cái kia cũng được. Máy bên kia bên này mới là quan trọng. Bên này mới là quan trọng. Cái thằng là chặt bên rồi. Kéo nó bắt cổ đố rồi. bên đi cháu này. Cháu này đi. Đồ cái kéo này. Quý cháu lên một lên con ạ. Có cái gì đấy một lúc đấy. Bây giờ quay cho chị kéo lên cái đấy rồi đặt bên đâu. Thả thấp bên mặt. Ôi bên này nhiều. Bên này của tôi. Đây em bắt này. Hay không? Cái quả nhà cái nhà cũng được. Cô cái bây giờ ngồi đấy quản kia nhỉ. Cái này để làm đi. Nguyên gần đây mình nhìn bao người rồi. Ôi cháu đây. Hai tấm đứng không đấy. Tôi đứng đây đứng ba tấm này. Nhà đơn này à? Đấy, phải cái này. Không nếu phải uống bắt vào. Phải nắp cái cột như này trước chứ đâu. Nắp vào cái này đi. Thôi. Nâng lên. Thì nâng vừa xong nâng lại vừa tháo. Bỏ cái bát ra, bỏ cái bát ra. Đấy. Ông nắp cái cột vào cho nó ăn ngược lên đi. Đấy, ông nhấc lên nó các vào. Để cái thang để cái sân làm giáo để ra nguyên ngoản tí. Để không vào cái tầm đấy. Cái cột đội ra đây. Thay lại Xoay mặt bên kia nào? Nếu không phải thì Không phải thì không vào đâu. xoay lại bên kia. Xoay cột đi, xoay cột đi. Xoay cái cột đội đi. Cột ra. Xoay một chiều đi. Đấy thế nôm này. Đi xoay cái kia lại lắp sao được câu đầu. Quân cái cười ra cái bắt. Đấy thế. Thế bây giờ đứng ngọn phát là chui vào mà. Bắn cái ngọn của mạnh lấy cái đẩy cái thang đẩy cái đầu ngọn kìa. Đầu cột đấy. Chân cột ra một tí đẩy ngọn vào là sao? Trên cột ra rồi bây giờ. Đẩy cái đầu lấy cái thang đẩy cái đầu cột. Làm mà làm đi. Đứng quay. Đấy thế là vào luôn thì có gì đâu mà. Bay đi. Bay đi.
Mẹ này thằng tài nó khí nó lên nó mới không đều. Cái này không phải bộ đội giả đâu, còn 2 năm muốn. Ơi. Quay đi. Thả phát ngọt phát mà. Anh kia ý là làm nhà cho chị cái gì? Được chưa? Làm cho anh Kiên luôn đây. Hay rồi, ông đông hay không? Ông này Ông phải cho vỗ vào cái đẩy Bây giờ lại vỗ ra. không, cứ đầu cột vào bên này cũng vào. Đây đây cháu Vỗ đầu trên. Vỗ vào đi. Ê, cứ vào đánh mạnh vào cũng sẽ đau đâu mà. Sự đau cũng đập. Tại chỉ được phải không? Không cần bị chân đâu. Cứ không rồi chạy xuống. Ô, cái nhà này còn nan giải lắm chị ạ. Thằng này thì phải làm cái kêu nhỉ. Nan giải Tài cái không nhà. Bên tài thì không phải. Lên em nhìn em dí nó xuống. Cho tạm thời cái thằng đấy. Mất tiền. Đúng là mình đều biết xem thì mình lại xem. À đấy. Tại đâu phải cái này nữa. Phải. Cái này cái kia nữa này. Còn cái này bên này. Sỏ lên đấy cho thế. Sỏ lên Cái này xài trên cao đấy kìa. Hả? Cái đấy cho trên cao. Đứng ra là em đứng đây cũng đổ anh đứng đây rồi. Quay đầu lung tung gì mẹ đi. Mày quay đầu đứng ra cái thằng giáo giữa này mày đã đưa phát ra với tay phát ra nhà kia một nửa rồi. Ông cho cháu cái xài này. Nó không xài với tôi chắc. Đấy là tìm xài đấy đấy. Đây là chân kia này sao này? Cháu chưa vợ con nên là cháu cũng phải chuẩn. Từ từ. Phải phải nhau đâu. Phải chứ. À nhưng mà nó đang bị ấy à. Nó bị hay cột đó. Cho hai trên gặp nhau Đấy đẩy cái đầu cột ra tí này. Đẩy ngả đi. Ngả thế dưới mà. nhưng mà này Từ từ chắc đến ngả đi. Ngả nữa đi. Dưới mà mày đã lắp đầu trước đi ra rồi. Mày ăn dưới này nhưng mà Dưới cái băng trên đồng đâu. Đúng rồi. Lấy đầu không lấy đầu đây nào không. Đấy. Miu rồi. Đây đâu gỗ. Miu hèn. Nếu phải gỗ nó hết rồi. Cái đấy không phải gỗ rồi. Không có đòn đéo. Thả xuống là nó rồi. Chặt luôn. Bây giờ cho con một cái xà nữa rồi đây. Đang tìm cái xà đấy. cái xà đấy đang bị trốn cái xà đấy rồi. Mất mẹ xà đấy. Anh bảo về. Xem trong lán còn cái nào không? Mấy ông mấy bạch. Ca mấy ông? làm máy bằng thế Cả không. Ca không á? Vào trong lán thế nào? Ca không. Đây thừa nó lên thừa ra đâu này. Đâu trước đây, anh đâu trước. Đưa cái trước người ta hướng dẫn rồi. Cái đường này ông đẩy đi. Bây giờ này bắt một người không đẩy đâu. Đẩy còn chuyên này bắn như thế này chúng ta. Này mưu phí. Ông đông cầm một tí chưa? Đây là gọi là mưu hèn kiếm mật. Cứ vậy đó, cứ vậy. Phải thấy ăn được. Okay. Ngay kia lắp tàu. Thế bây tránh ra đây. Bây giờ khách đào sang thôi. Bỏ cái xe đi thôi. Xe đi đổ nó con. Bén rồi. Xe đi. Nhà đang đẩy lên. Ăn rồi. Bây giờ nó đang lên thế nào? Đây. Đấy, nó phải có to không? Bây giờ để cái này sao lắp được? nó xài này. Chưa, cái giáo này đơn giản. Chuyển đây. Đây ông cột cho để anh như này. Nhấc vào nhấc ra trước ra. Bóng luôn. Lấy đất đấy. Có cái gì đâu mà nữa. Đây, bây giờ một mình cái đấy đi. Được chưa? Nó đẩy loạn ở dưới gốc. Đẩy cầm cái xài lên đặt. Đẩy cầm cái xài đẩy lên đầu đưa con đâu này chỉ chứ. Không, cái này giáo này đưa về đây là đúng rồi. Đưa cái giáo này. Đấy cắt được.
Cái lồng để nồng xuống dưới. Mày mày. Đấy, sếp cứ đập cái lồng lên đi. Đưa lên đến miệng ngồng đấy mới vào được cái gì. Vào đấy. Vào tha hồ thì nhưng một việc phải dây cái đầu cột vào trong này này. Dây cả cái gì cột chân cột nó sắp đây. Đây cột đi lên nè. Đây là bên cạnh xi măng ở đây. Đây là ken Túm vào đây. từ thế này này. Lên cầu vào. Thôi, không cần nữa. Bây giờ bê cô rồi thằng Hoàng đây nó không chui vào. Rồi. Đấy, vào rồi đây, vô nào đi. Mày đưa đây, đưa bố đây. Đóng cái này, đóng cái trời ấy. Đưa đây thôi, đừng có thế đâu, đưa đây bố sang. Đấy, cái đây tặng. Bê lên, bê cô lên. Đây nhá. Đây lên này. Vào không? Vào không? Có. Mày cho hắn bớm một tí đi. Bố đi, đưa đi. Đưa đây. Bố này, bố này, bố này vào là địch mẹ bố không ra. Đưa cái này vào này. Đấy, bạn đi xe đâu? Bố sát vào chân đầu cổ đấy. Bố ra ngoài với mẹ mày. Đưa đi. Bố đưa đi. Đưa đi. Ở đây à? Đưa. Cho con đưa đi. Người ta đứng ngang ra nó đập xuống. Rồi. Bà búng bài mà ông phát anh nhận đưa anh có không chưa? Ơi phải có thêm nữa đi. Vỗ đầu ngoài như thang đâu. Chống cái thang ở đây đứng lên vỗ cái đầu cột phát cho chạy. Rồi là cái này Ép cái đầu cổ vào. Mày chưa vào. Tướng anh ơi, đập vào giữa này nó xuống đều này ông ơi. Bắn cái chân ra thì chứ. Mày ơi đập vào đây. Đấy, đây được rồi đấy. Ép vào đầu cột vào. Đúng rồi. Đóng cái thang đây. Đúng rồi, cùng cái thang dưới. Đóng mạnh vào đi. Dưới này rồi, đóng. Đóng vào đi không thân Đấy là xuống ở đây hả? Tôi xuống đi. Không hết đi. Không hết rồi. Hết chưa? Hết rồi. Mạnh nhất. Đấy, đi. Đấy, mầm đi. Bố đưa. Ngồi trên thì bố nó bị mạnh, còn dưới này nó bị cúi đả ấy. Ngồi dạng rãi Đúng, dạng rãi trên chứ. Bây giờ ông tìm một con đi sạc này. Nào, đẩy nó cái này đi. Ngắt cái bên này trước đi. Ui, đổ không sợ đổ đâu cơ. Từ chân rồi kìa. Bây giờ phải bắn ra đi. Bắn chân cột ra. Bây giờ phải cho cái trên ra thắt nữa cơ. Không cần. Cứ bắn chân ra đi. Sợ nó không ra được, nó vào thắt ở trên không ra được ấy. Chống chéo mà bắn. Chưa xuống hết đây, không xuống là xuống. Cho thắt ra vào dưới rồi. Cho thắt cái trên thắt ra quý ơi. Bắn là được ngay mà. Vô thắt lên cái. Bộ thắt lên mới được. Bây giờ phải giữ đây. Từ từ nhé anh em à. Đâu? Ba cái cây kia buộc chết vào chúng nó kê ra kia lấy ít để ngồi vào đấy. Không, vỗ cái xà đâu mà. Đấy. Cái tắt đấy như kích kìa. Đấy. Thôi. Không chống bên ngoài nó buông phát ra cái quạt phát ra ngoài kia này. Nào bây giờ đưa cô đội Ngay này. cái xà kia. Nắp cái cô đội này. Đâu gì cái cô đội đâu. Đấy, còn cái cô đội với hai cái đấu này. Đấu nào đằng trước đây. Mình nhớ sâu. Có cái giống đấy. Ba đằng trước à? Hả? Ba đằng trước. Còn thấy cái do đâu kìa. Đấy. Cái này ba này không này. Cái hai có y. Cái chân trước. Cái ba này trước này. Cái đấy cái nào? Đâu? Đây đúng không? Vậy đã cái câu đầu rồi để mình giữ đi đã. Alo ơi, cứ đưa cái xà lên đây đặt lên đây đã chưa ông? Ông cho cô đầu chứ. Cái ba là cái nào không? Sao đổ vào đất? Cái đấy ở đâu? 2/3 đấy không? Đây không? Đây đúng không? 2/3 là cái quý nhá. Anh đông chưa người đâu? Đông đấy. Đâu cái quý cơ, cái nào cần cái quý. Tí ông là xong rồi chuyển sang bên này. Lên. Lưng của mắt bây giờ. Kê lên sập xuống mà. Anh nào chờ lấy cái chống cho nó cái. Cái rồi cái xà kia. Chống đó. Đấy. Bên quý bê đặt vào. Ra sướng. À. Quý đứng lên đặt vào đấy. Đấy. Rồi. Chưa? Bên đầu mua đông. Xít được. Được chưa? Xít được. Không nó vẫn bênh cái kia ra được. Nhưng mà cái cổ tay cái đéo phải rồi. Không phải. Vô cô đội xuống như nào? Đấy vô đâu vô xuống. Xuống. Vô hẳn cái dàn trên xuống. Xuống luôn. Ê, đúng cái con đéo nữa. Đấy. Quản ra mà ngồi. Chúng ta đánh vào quý tôi ngồi đâu mà cần quả. Đây ông ơi. Đây này. Đây có cái này 3/4. Đưa lên này.
Nhà còn rau đấy. Hết rồi. Nhằm vừa vắt, lúc về ra làm đúng như anh ấy giờ này kéo tốt nhỉ. Xài đấy, xài lại. Cứ cái này đây không có cái này kênh trong đảo kia. Trên đấy chắc ba thằng bốn đấy. Ba bốn nhá. Ở đây ba bốn đây. Cái này chắc hẳn được à? Cái mà sếp phải đóng sang dịch ông sang chân sang nhà ông đâu đi. Anh ơi, thêm đi. Thêm đi. Thêm đi. Để tay được cái làm đi không này. Hả? Đấy, cô thấy thế nào? Vâng ạ. Sáng tôi cho anh em đây đang thi công chỉ từ sáng rồi lắp rác này sắp xong. Vâng, cái này đã ổn rồi nhỉ. Ai Thái cô đưa cô tí đèo. Vâng, con đưa cháu đi học. Thôi cô đang ốm cứ nghỉ ngơi đi. À mà tí vào trong kia hộ anh em nấu cơm chưa cho anh em thợ ăn. Vâng. Ở nhà kia đi làm hết rồi, tôi hỏi mượn bếp ở đấy thì thế là cứ về để nấu thôi. Đưa bồ đây. Không đưa không? Lại đến mình chưa biết. Nhớ đặt. Lên đầu vô qua đi. Không chỉ dùng đinh người. Vô đầu ông chưa đi rồi. Hả? Lên đầu ông đưa vào đi. Cho nó vào hẳn cái băng đang cùng đấy. Nha. Nó đang chui lên ngạch thôi. Đấy. Cuối đông nữa đi. Vẫn bị đẩy. Anh Anh bỏ lại đây. Anh bỏ vào cái ngọn vào nữa để cho vào hẳn trong cái Rồi, kéo vô kẹt vô. Cái đâu lên đi. Cứ cho này. Nó ốp nó theo khóa vào. Đấy, khóa vào nha. Chưa vào. Lên nữa đi. Lên nữa cho khóa cho nó cân. Không cho đây bác đóng mắc hạt đâu. Chưa vào được. Sập bản đấy đã. Còn đông xoay chân cái kia không bao giờ vào được. Vuông về đâu mà. Tay hai tay ốp vào. Ngọc với thằng Hiền hay là thằng Ngọc với thằng Phải không? Chưa chưa cứ vuông vào đâu. Chưa. Đông thì Đặt xuống hẳn xuống dưới đi. Đặt xuống cái xà đây cho vào nó lên. Tay đất xuống đặt xuống dưới đi. Đặt xuống hẳn cái xà đây đưa xà dưới đi để cho vào đấy. Cho nó nhàn đó, cho vào đó. Đây bên này úp bên thúng ngửa đi. Không đèo lên là sao được? đây là thằng cu Cái này. này gì úp vào đấy, cho vào đi. Nào, lên nào. Khóa này. Tài. Khóa ấy vào. Sập vào cái này, khóa cái này vào. Cu. Cái đi. Cái đằng sau kia đứng kìa. Ông ơi, khênh được cho cột. Đấy, đấy. Anh này. Đây ở mày với dưới cơ. Đấy rồi. Đây đây. Đây đi. Đây đi khinh nhà sau. Đây đây. Đây không việc gì. Cái là chuốt ốp đinh hết mà nhà. Cột này áo kia đây. Cái cột đấy thôi. Cái này bên đấy là Cái này đây. Giờ phải có một cây đầu kia kìa. ông cái này rồi cái anh kia ông Hoàng đấy. To đó của nó. Không thấy có cái nào. Rồi. Bên này tại vì bên này chưa có cái ấy đâu. Bên này bên ông quý chưa có cái tủ này. Hai bên cùng nhau mới được tiếp một người đến này để kia lắp thôi. Nước sang bên kia đi. Rồi nào, phải đỡ mấy ông đông kìa. Rồi ok. Nào, lên đi. Vào chưa? Đâu vào chưa? Đang vào. Phải Cái vào. hơi háy tí này không vào. Nếu có phải đông nhá thì phải kèo khác nhá. Không vào đây đây này rồi, ông đông vô đi. Kiểu gì nó phải Cái này thì xuống đây. Xuống đây. À không, cái kia xuống đây. Rồi, ăn rồi. Ăn rồi đúng không? Không thì ông đông là nhìn đúng không? Cứ ăn đi. Bên mình vô. Tới chưa đâu? Rồi Đông chưa tới đâu? Từ từ. Bắt đầu con chân con đạp vào. Bên ông đâu nó bị phanh. Phanh khung ấy. Cô xuống bớt đi, thôi được rồi. Đấy đâu là cái vào đấy. Đấy thế. Kèo đây, đồng đuôi nào đấy kèo đây. Thôi. Đấy đấy, đồng. Đóng nó chạy vào vòng. Người ta phải thả từ từ cá thôi chứ nó đóng xuống lại thả Cũng đóng kèo vậy luôn. May ngoài Chưa hết đâu, chưa xuống đâu. Được xuống ngồi lên kèo, ngồi lên kèo. Ngồi thẳng đáy lên kèo. Rồi, trên nào rồi. Cái đấy là để lâu đúng không? Bắn thế nào bây giờ? đâu biết nào nữa nào. Ông bảo đâu đập bên này được cái này làm dân chữa chứ. Tao có ở bên kia mà kia bên kia. Đây đúng rồi nào. Lại rồi. Đúng cây tre chi kìa. Cái nào không phải là. Ăn liền chứ bỏ ra ngoài cùng thôi. Bỏ nó ra buồn. Mang cái này cứ sang đây. Chắc tưởng là cái này cái đầu hồi ngoài nhất. Quáng rồi. Không còn đoạn nào mượt cái đoạn bị oxy hóa đấy. Này thôi. Cắt đi mà. Đóng đi. Để đằng góc xem vô đi. Tài ơi. Tài, đúng hướng Tài đâu. Vô đi. Vô bệnh ngoài như này. Cứ sang.
Cắt đi ông ạ. Cắt khỏi đi ông đi. Đây nhá. Đặt phút đúng không ạ? Mình giữ cái bên này trước ạ. Cái này lắp sau. Cái này lắp sau trước cái đầu người đấy. Cái người này Đau bỏ. Đây này, chân cột thằng kia kìa. Đấy, chân cột đây mà. Đấy. Cứ khênh ra thôi. Đừng Dựng lên ba con này dựng xong lên rồi. thôi mà. Dựng ba con này được. Được. Xong cái này lắp sau được mà. Cái gì lắp sau được. Cũng cho dàn giáo ra đi để đứng lên để đỡ khênh dàn giáo đi. Không cứ lên đang khênh dàn giáo. Khênh trước đi xong rồi. Cái máy đi đó. Còn anh nào ra lật cho tao cái xà cái ra kìa. Còn một xà chứ gầm đây cái xà này của quý này. Bên này đâu vậy đi tắt bên này. Ra đầu cột đi. Đi ra đây đã. Rồi. Đây là mạnh sang bên này đi đi. Để áp vào cái đầu cột đấy mà. Anh Đông lại phải đi lân ra ngoài này em. Cua mày ra mày hất lấy cái xà dưới cái cháu ở kê dưới đồng gỗ kìa. Bới ra. Quan trọng là có xà đủ phát là lên được là lắp vào thôi. Cái xà bên đằng kia kìa cháu kìa. Vít ngoài kìa. Khó ở đấy rồi. Anh em phải lắp được cái này vào dựng lên thì mình đấu lên đây thì. Đấy thì bây giờ lắp lên thì còn một cái cột kỳ đồng dê. Bây giờ chiến đấu đây. Có dựng đó. Cái này có xà vườn không nhỉ? Không cũng được. Không thì dưới cho khỏe. Lên đây. Để hết từ trước rồi. Dinh đấy rồi. Bây giờ bê ra. Kéo chân ra. Từ từ vướng cả cái này rồi, từ từ. Bỏ cái hoành chân đi. Vướng cái hoành này cái này. Khiêng này đi cái này. Bỏ cái hoành khiêng này ôm phát luôn. Nhấc mẹ cả. Ôm cái này. Đâu? Không nhấc ra chứ, nhấc ra ngoài sau. Nhấc mày ra làm sao? Nào. Đó. Rồi này còn trước nhá. Chưa. Đưa đi. Thôi trước đi. Nhiều mới ra Đầu tiếng đây đằng cái ao kìa. Rồi. Rồi giờ lên đi. Nhảy lên xa này, nhảy lên giáo đấy. Nào, thứ lên tôi lên cho. Đấy, hai ba người giữ một người giữ đâu. Hai ba người giữ đây này, đặt sang đây cháu. Đặt cái nào ở đây để cháu em. Nghe để hơi trống á. Để hết người ra ra. Đâu, người đó đang chứ. Không người đang. Cứ lên đi nào, quý lên đi. Để thắt cột đấy. Anh nào nhảy đến mấy quý ra đầu kia kia. Anh nắp bên này, anh dê món này sang sát bên này. Anh chào anh Táo đi. Vác lấy một cây xà gồ mình cứ có phải đẩy đứng ngả đây. Ngả đây. Có được không? Sập ông đâu sập ông đi. Sập phước. Vô em mới bỏ đấy anh em ơi, xin đi bồ. Tài đâu nhỉ? Tài nó biển đâu cơ. Vỗ xuống tí là thôi, cái đầu của anh quý được. Nhấc cái bộ đội lên cho mình Không cần, cái vô thẳng vào là vào hết. nó có thẳng đấy vào. Không có thắt không ạ? Thịt bẹ nó thế đâu? Yêu. Nó khổ quá, cái này vô thẳng vào thôi. Vô vào. Vô ngang vào. Ngang lên. Không ngang cho. Ôi dạ, quý nói chuyện như đài tin nhỉ. Du vào đi, bây giờ du cái con này vào đi. Ngoạc mà không? Rồi cho cái thang vào đấy, Ở đây nhá, không cần. Rồi du đầu ngọn đang chạy cao tân nhỉ. Cái đấy như phải nhấc lên, tí vào được đấy. Nhấc quân đội Nhấc quân đội lên vào được đấy. Đưa thuộc cái đây. Ông Tiền đưa cháu thuộc cái đây, cái 7 lên xem nào. Đâu, thuộc ra đây. Tí vào được. Cái thôi xem nào. 7 con lưng cả cái bị kéo, sao cái kéo vậy đấy. Phải ôm cuộn đi. Vào thắt đấy đâu mà bỏ cuộn hết đấy. Đâu, yên tâm đổ đi ông được. Nào. Chưa vào nó có đổ chứ Kéo phải cái này cho tao đéo có cái gì cơ đâu. Đâu có cái gì rồi. Kéo thắt đâu. Cứ nhấc lên đi. Nó dùng trên rồi ông Tiền ạ. Từ nhá. Lên có đi ông đâu. Dưới có. Bảo có như cái kia Vô vào đây, vô vào đây. Chạy mầm. Ấn vào. Đẩy lên nữa. Đấy, bảo thế. Nào. Bắt đâu? Có thắt. Đây chân của đội lên đi. Vô vào đi. Vô vào. Đẩy cái này đẩy. Đẩy ngọn nó đi. Đẩy đấy bên ngọn. Sàn cái thắt đéo nhỉ? Bây giờ Từ nhá. Bây giờ mày từ bỏ thang đã. Bỏ thang kéo lên cái tiên. Nhấc lên. đúng cái câu đầu đấy. Đúng cái câu đầu đấy. Nhấc lên cái câu đội lên. Nó đi. Quý bắn cả xà lên được nhỉ. Thang nó sợ nó thật là cuộn. Được đâu mà em cuộn. Thôi thang bên này. Táo cương. Bê cột vào mạnh, bê cột vào nào. Đây cột ra đẩy đầu để vào. Thắt giờ phải nâng lên đây nâng. Lên cái này á. Không, nâng cái cột đấy. Nâng cả bị kéo lên. Đó. Quý cho vào đấy đi, đây 7 đến nãy đi. Đây ông ơi. Đây lên chưa? Chứ còn lên còn nữa thì thực sự máy được. Nào lên Lứa chưa? đây, lứa đây. Nào lên Lứa chưa? đây. Lên chưa? Lứa đây khoảng độ 2 phân nữa thì mình Đây. đủ. Lứa được. Nào đẩy lên thôi. Đây lên chưa? 2 phân nữa. Nào lên chưa? Tí nữa đây. Kéo được lấy kê tí dòng nữa. Lên chưa? Tí nữa vẫn được này. Phát ra đâu không? Hết đến đây bây giờ. Cái kê vào đấy 7 cái sao kê Từ. cao lên rồi. Tôi mình kê tiếp à? Đấy. Thả tay ra, thả tay. Cứ thả tay ra. Đây cái này đi. Chờ tí 7 cao lên thì nó mới lên nó mới sập cái đầu cô đội chân cô đội xuống. Nào. Thấy chưa không? Tí nữa đi. Lứa lên, lứa đi. Từ từ đi. Chưa đừng Vô lên, đừng vô lên, cái này còn hạ thẳng thấp.
Cái này đưa cây cao to nữa cơ. Chơi viên gạch nữa. Viên gạch là bớ. Cứ vô cho chắc đi nó đỡ đổ. Đỡ người chứ. À bây giờ tìm bóng trà đến đâu nào? Thế bố xuống này. Thôi, một cái gấp Đây, này nó béo. xài Bắt cái lỗ cái này đi. Bắt xa đi. Cái này đâu nhỉ? Cái răng kia phải không? Ở đây đúng rồi, cái dặm đấy. Cái răng này, cái móc này. Cái đấy. Cái này á? Cái này ở cái nào? Đấy. Ở đây á? Ra đấy bên kia. Không để tí lấy ra. Lắp cái này xuống này. Lắp cái đấy thì Lắp cái này không anh? Cột ra được. đấy. Rồi coi đặt ra nó. Cột này phải chứ cái này ở đâu về. Có cột ra. Không được bố ra để lắp cái kia đó. Cái lắp nó bên kia đi. Lắp kia cho nó có cứng đó. Thì đi sang. Mày đi sang đi, mày treo sang đây đi. Sau này đi lấy xà xem lắp từng khúc Treo sang đây đi. Mày treo sang đây đi. Đi bên trên mái được mà. Thì cái lắp cái xà này trên được đầu được không? Đây. Có xà đưa lên. Nắp luôn cái sạc giờ trên đầu này luôn đi. Đây. Thằng nào đứng ở đây rồi. Nặng bằng chết. Đây. Cái này tí lắp bên này. Anh đừng trèo lên đấy. Không có người giữ đâu, anh đứng ở đây thôi. Thôi này thì khác rồi, nó sợ đâu. Đẩy lên. Rút được ra đâu. Bây giờ lại phải đẩy lại đẩy cho thắt Bắn chân cột vào còn đẩy cho thắt Vô thắt lên. cố lên thắt đi. Lại phải vỗ lên đâu đâu. Hôm nay phải lấy xa ấy giữ vào đấy. Đứng đẩy cái đấy. Đẩy gọn vào, gọn ra. Đứng thang đấy để từ từ. Để cái ra. Để cột vào đi ra. Vỗ lên tí nữa mới đỡ được. Cho chân cột hơi ra đi, cho cái ngọn cột hơi ra về này nhá. Để cho cột lên. Thách là thu ra. Này chưa có thằng đỡ thang cái rồi cái gì. Vỗ cái này lên. Vỗ cái vỗ chân này. Đấy, Đấy được rồi đấy. đấy. Vào đây. Thế bây giờ vào ngoài. Từ Từ để cho lắp vào. Được rồi, được rồi. Vào đây không đi vô. Được rồi. Cái vô. Vẫn phải đẩy ra phải vào này. Vô không có đấy. Sập trên đi. Ở trên ở bên hai bên vào rồi gì. Làm hết rồi. Thế bây giờ thằng này trèo lên trên vỗ cho phát đi. Đấy, thằng ấy thằng em. Vỗ cái đầu trên này. Vào tí nữa không? Mà đéo được nó nát kiểu gì chưa vào thang. Đóng hết đi. Nếu mà hết nó khó đóng thì cho chân cột ra. Có chân cột không ra. Con đang Vào đây, cột vào một kít. Ra ra nhìn thấy nó chưa vào thang đấy. Cân cột ra. Ra thì ngọn nó mới vào chứ ông. Điên à. Mày điên à. Nó đang cột Đông đóng lên đi, mạnh bắn chân vào. Bắn vào đi. Đóng lên đi, đóng xuống. Đóng lên đi. Bắn vào đi. Đóng lên, mạnh lên. Để cho nó ra để vào. Mạnh lên. Chưa vào thắt. Cái kia bỏ cái thang đi mày dí thang vào đi. Qua thang chưa? Chưa, lên nữa này. Mạnh chân vào đấy. Bắn ngập vào trong nó đi. Bắn chân vào đỡ ngoài đi. Đỡ không sợ gãy thắt trên. Bắn mạnh vào. Bắn nữa đi. Vào. Rồi. Ok. Tiền nữa đi, càng ngon. đúng nó thích. Đấy, đúng là phát này nó đúng là nó. Mày xuống nha, chú đi. Ngồi Em luôn cột ra. Đây là chú lại bắn giải ra chân nó ra tí. lắp luôn cái kia là vỗ sau. Vỗ ra để thả xuống thì. Cái này liệu tuột ra được không? Cột thế nào được? Nó hết cái này nhỉ? Bây giờ từ từ cái thang tháo cái cột này ra thì nắp bên kia. Cột nó đang ở dưới Mày qua bên kia đi, nắp được vì bên kia đi, cứ ra được. Nếu mà cái đấy ra thì bắn bên đằng kia vào tí à. Chỗ kiên cột Để kia nắp bên kia đã. rồi cái lắp bên này. Để ta sang bên đấy. Đâu có dám đi trên đấy không? Đi xuống đi để lấy xà đấy lắp sang bên này. Vâng, đi mình lấy cái xà. Kiên giữ để ý vào nhá. Rồi. Đéo sợ rơi đây Đi vào, phát đi vào. nó mềm mà. Xuống đi. Đây. Đâu mình làm giáo đi. Cái này sạch trên cùng à? Ở dưới đấy, sàn Đâu có nhảy xuống làm giáo đi đâu, mới chắc. Đây trên cùng đây Bây rồi. giờ giáo tí nữa lại phải trèo lên. Cứ nhảy xuống làm giáo đi. Để nắp cái xà dưới trước đi. Tí nữa phải trèo lên đâu, tí anh đấy xếp lại tầm chân anh đứng anh vô thoải mái. Tiêu là cái này thì cái này tiêu. Tôi không cần nó đứng lên Anh được. ngồi đấy. Ông DP tất cả chào mày sang Ngồi bên trong Cái kia. này giờ lại phải bắn lên đây này. vấn đề bắn à? Vấn đề bắn. Anh phải chào sang mò bên kia ngồi như này. Cứ đây đưa phải bắn phải lại phải đi sang. Thì chẳng sang rồi, cái nào chả giống cái nào. Cái này vấn đề bắn này. Bắn lên là cái chắc rồi. Dân thế phải đắp cái bên này trước đi em ạ. Lại phải đi thủng lên. Nó này chứ. Đấy thằng ngược này. Tôi cho bắn đi nào, đi tập đi. Đúng đầu xa thế đạp. Thế này được cái đầu nào. Không vào cốp ra gì đâu. Nó phải thế, nó phải khít cao. Từ từ bắn một. Để cho nó vào đây đang bắn. Từ đây ra. Cho nó cái chân Đúng đông nó ngửa ra tí nữa. Đánh xa lên đi, cho nó xa lên. Cột ra đây để cho cái Còn cái em nào? Vô đâu, đông đóng cái xả lên đi đã. Đóng lên đây cần đâu cái đây. Đóng lên sập hẳn phần đầu kia, sập xuống mà thắt đi đã. Nào, Đóng xuống. đóng cho ra cho nó sập khít vào trong đầu là vỗ thắt xuống nào. Lên ra. Nó đỡ như thế mà nó phải ngập hạt cổ ấy, cắn mép vào. Ngập lên đi đấy, ngập lên đi. Rồi đấy rồi. Phải bên kia sang này nào. Thế rồi đây. Thế có phải rồi, thế có phải trả đó đâu. Cái này cho Làm sao nó không phải ngớp vào đó đấy rồi. Cái đầu bên này thằng này không? Hay từ đâu đi nào? Ôi lật ngược đi. Ôi rồi.
quay cái này chứ. Họ cái đảo ngược lộn sàng người ta người ta đi 4 này. quay đi. Quay lại 12. Quay ngược cái sàng người ta đi nữa không vào một cổ ghê để cho mấy tí. Đấy đông đông trước đây sao vào đây. Đấy, toàn phút đi. Đông sao đấy. Đấy, đẩy tàu thu ra thu vào Để bắn lên nhá, để đẩy cái chân đẩy đầu con ra tí để. Đâu thang đâu? Thang đâu? Thang lao đầu cột. Thang lao đầu con đi. Hết tắt chưa? Hết tắt chưa nào? Cho hết tắt đi. Hai nào. Phân nữa. Đó, tí nữa. Vào đây. Nào, 1 2 3 là vào cùng vào nhá. Từ đã từ. Vào đây, đẩy bắn vào đây. Bắn nữa đây, bắn nữa đây, bắn nữa đây. Bắn nữa đây, không phải giống cái kia, bắn nữa. Bắn đi, đẩy đi nhá. Từ để lấy cái nắp trên ngọn đẩy cho chứ. Vào chưa? Chưa vào cái thang rồi đấy. Không phải thang. Hai phân đi, hai bên đâu mạnh. Bắn ra nào. Nào, bắn lên phát đầu. Nào, vào đây, phát nữa đây. Ok, thả đây. Rồi được rồi. Nó đang bị cột cao rất nào ấy. Rồi, cái gạch ở đây. Rồi bật lên để cái gạch. Nó đang treo cột. Đúng rồi, cái cột cao lên. Cái cột cao lên. Đưa cái sàn đặt sát cột ra. Sát cột. Đấy, kia dâng lên. Rồi rồi. Rồi. Bây giờ có lên nữa thì lên. Cái cột này có lên nữa không? Phải lên đấy. Ôi, kiếm một cái cây làm cái đà đấy 17 được. Đây, đây, lỗ này. Biết rồi. Cho luôn cái sạc trên này đây nhá. Đấy, cái xà dưới đây. Đây này. Đây này, nó đưa lên đây. Đây. Thì đúng đầu lên là được. Đây giờ bắn phân này để chín. Đẩy ra, bật lên xong rồi mày lôi cột luôn ra ngoài. Đúng mẹ cái khổ. Đúng vậy nó. Đào đi, lấy cái xẻng đào đi. Đông quay mặt lại rồi, bắn hết về. Đấy, cái nhóc ở ngay nữa. Đâu nào từ con ơi. Đâu này là cái khớp này trên thượng để lên. Đúng rồi, xem đúng đầu chưa? Đúng rồi. Cho đầu đi trước nha. Không được đông trước. Đây rồi. Từ từ. Không đi đâu. Nói tức là làm sao bắn những ngọn ra đấy. Rồi, ok rồi. Từ xuống mất rồi, đây bố đâu. Đưa bố. Từ tiên từ xuống ra. Từ xuống ra, không lộ ra. Quá rồi. Bây giờ đang đi cướp đây. Đây đâu đóng đi. Đóng bên nào đi. Đây đây. Nhặt đúng căng bên này. Cho cái chân nó phun vào thì nó xuống phát xuống luôn. Nó nhìn theo cho cái chân nó phun vào. Thích cái chân nó phun vào. Kích lại như không đầu nó phá cái tí nữa. Không bắn được mà. Bây giờ đây nhá, anh có vào để lắp cái. Đây không được lắp quần của nó làm đi ngọn đấy. Lắp cái cột lắp vào này kéo xuống. Ngồi cái báo này cái đây lắp. Quay lại. Thì nó cột này. Hai cột đấy. Cột cái gác đây. Nó ra nhìn. Không cột cái gác có cái chỗ này ra này, đây này. Không tiền. Cột nó gác xếp hai cột má về đằng kia nó nào gác xếp này. Quay đầu đi lại thế nào? Chưa được quay đâu. Quay lại nào. Không có hướng cái Đó chứ phải rồi. Nó có cột gác xếp rồi, phải cái này mà. Ngoài cái kia này. Đây. Ví dụ cột gác xếp rồi có cái này. Hai cái này. Hai cái này. Này nó vặn này Nó sạc cửa anh Đông ạ. Hiện là cái hàng này nó đã là cái cột kia phải lên tí nữa, là phải tiến lên là trên thì cơ. Đây nhìn cái hàng cột này nó không ba cái đấy là bây giờ lệch cho. Ngoài này có cột hết. Đấy hai mà nhất này này. Lên mũi rồi. cái hộp treo nó Thôi mới một đồng. Đặt đấy. Đâu phải đứng lên thoải mái mà. Đặt thấp lên. tay với cái kia đi. Nào với. Mày anh thang đâu không hợp với nó. Không, tay này nó tải. Cấn vào. Đẩy nó cột với cái này. Lên cột vào. Đi cột nó thu vào. Hít vào. Đưa vào đúng cái con này. Bắn cái chân cột cái. Rồi, quá rồi. Đi con nó sập vào đi con đẩy lên. Vô đâu?
Cái lên nhắc phải đi xuống nóng lên không? Đấy được cái chân lên một cạnh thôi. Cái chân cột lên là không đến nơi. Đấy thì để nó thẳng. Vẫn còn phải ra trước nữa đấy. Ra trước nữa hay là bên này ra trước đấy, không phải để thế đâu. Bắn thêm tính bắn. Coi ấy bên thôi. Nhớ cái lùi ra trước để bắn tiến trước. Không, tôi cần cái bi lên được. Rồi, lắp nữa cột trước nữa cột sau tí ơi. Đéo để thế được đâu. Cột sau nãy cột kia kìa. Tháo ra tháo vào. Không cứ đẩy vào thì nó chạy ra để chạy ra. Căn nhà này mình thấy cả nấu. Mà ông chết rồi. Thì gọi cái đấy. Tắt sập xuống. Cái mặt ra sau này, tháo một cái bắn tiếp thằng đi để nó xuống. Kia vẫn chưa phải. Đấy, bắn cái này để kia tôi không làm kia. Cái cột sau rồi vẫn bắn sau cái này. Rồi thắt thế thì nghĩ sao nào? Bảy cái này qua để cho vào thì viên cắm. Nó còn tìm lỗ thả ra bên ngoài kia không có. Thả kia. Cái đoạn như này nào. Cột nó thấp nhất cái cột này. Cho đây. Tất cả cái đám đấy là kinh khủng luôn. Và vẫn phải lên đằng trước cái nữa không ạ? Cái cột tài mõm mà vẫn phải lên đằng trước. Cái hàng đấy phải bắn lên trước rồi. Thế nó chỉ bắn tốt. Biết đằng nào? Tiến lên trước. Tiến lên trước này á. Đu lên anh em vào. Không người xem tay bắn ạ. Đu bắt đằng trước. Nào, 2. Đẩy sang đường. Sao? Mình đâu có Em gì? Em đi trước đi. Người lên đây đi. đẩy lên đây đi anh ơi. Đấy, điều này, phẳng hai cô này phẳng nhau đây, cột kia lên bên chân lên kìa. Không, người là đang muốn du cả tòa lên trước cơ mà, nhìn nào, cột này còn ăn cái cột này đâu. Lại không được bắn tôi được tòa kia về sau, bắn lên làm gì nữa? Cũng kia về sau Buông thế được rồi. người ta chồng lên mày ra đây đưa cột đây, cái bố này ra, đấy cột. Anh em phải làm dưới đây tôi gửi đây nó có nhiều gửi. Người ta kéo đưa cột. Thì trung gian này nó mới tỉnh này. Cái sau ăn mình. Cá còn mà còn ra còn này còn ra còn ba ra. Anh mình dưới đấy mà được. Trình này là rất là mệt đấy. Còn lan giải phết đấy. Bây giờ tất cả tí anh em uống nước xong là vào thuê khuôn hết đám hoành này nhá, cái nào vùng vuông cho hết ở giữa phải. Thế còn một người hai người đi lắp với tôi cái cầu mái này, cái bánh rong này. Là mới giải được hoành. Đâu rồi, bốc cái này về xe cho anh. Rồi. Đâu bạn cho quả cam đây nào. Nước mía kìa. Cam quả cam đầy cây kia ra mà vặt cái gì cam. Đây đấy. Vắt vào uống nó chu. Vắt vào đây. Đưa cho anh một quả. Đấy để đấy được à? Đứng lên được không? Bỏ lỗ thang đi để tôi. Này. Thanh đấy là thanh dài nếu mà Bánh làm đấy. cái đấy là cái xà đầu cột chứ. Cái đấy hoành được cột Cái cột đấy không phải hoành đâu không? Đấy dặn kia. Đưa lên đây rồi rồi. Nặng đấy. Cái này bỏ này, cái này kéo dùng thế đâu này. Cái này nó phải cái kia gọn cái kèo tí. Cái kèo gọn cái nhông gãy này con nó phải. Cái đấy là xà đầu cột. Cái nó bỏ đi đi. Thôi. Ở cái này bỏ đi mà. Không bỏ nó tí lắm Cái này kia làm gì có được cột này. Bỏ ra đi rồi chứ. Bỏ đi phải chế ra. Cắt ra là vào thì nó đủ chứ. Nó mới khỏe. 3 cái rồi. Không vậy thuốc. Vỗ vào trong kia. Căng lắm. Bây giờ đóng từ trên cái xài cái cứng rồi chặt mẹ đi đút vào. Mấy cái này toàn bàn dài vào nhau đây làm gì còn cái nào ngắn đấy. Ok rồi. Rồi chặt đi. Cứ thử đóng như thế nào. Chặt mỏ đi chứ. Ghê. Cái này bằng cái kéo. Nó có cái gì trong lòng đấy kìa. Vẫn phải chui cái mỏi, cắt cái chặt cái mỏi đi. Mẹ nó chơi phát dầu cầu yếu rồi.
Dạ, thế thì chị ạ. Búa theo đâu? Làm nhìn nhau để làm thì trẻ cứ ngồi như ngắn. Búa tao mượn phát đâu? Búa đâu? Làm cho xong đi. Đâu búa. 90% đi mai còn thừa chỗ nào ấy. Như người đi vào hai cái hành trước là phải nói. Đó, đừng bám vào cái hoành đấy nhá. Nó khô này thì đi bộ được, ướt như vậy. Bây giờ đưa lên 103 rồi. Cái đinh đây. Đây, cái này nữa này. Đây, cái đinh to này. Cái đinh kéo đâu. Cái ngắn nó ôi kìa, cái kia kìa. Không thường thường cái dài cái này nó mắc kia đây. Ra xuống này. Cái này là cái này. Dài đi. Dài thấy phát đây. Không cái này. Không là hết sạch ở trong cái con đây. Đông đó Lên lắm rồi. Thấy vào đây để cho nó đỡ bật ra. Bây giờ nó không giải tiếp kia. hết cái ngắn rồi. Cái đinh dài, đinh 7 ấy. Cái này còn một cái trong kia trong nhà này. Đưa mấy dòng to nhất đây. ra cái đầu bùi Chắc. Cứ đưa này nhá. Bài ơi. Cái kia cái ở gầm kia cho về đây. Để lại cái lên. Nếu mà đâu, phải đeo váy cá. Cá đấy, không phải cá à? Không ngồi xuống cái sao có được lên được, không ngồi xuống cái. Cá tận trên rồi. Còn cái trên này. Cái này không phải. Để đêm nhá, trong để bên dưới có một cái. Đi ra đây để đéo rút được. Này rồi. Trong này đây nhá. Có chuyển bị lúc đấy dùng cái ghẻ có in thế. Đây làm thử cái này em vào này. Cơ đây không phải phòng đây. Có 32 kia. Cái này con cái Sắp xuống đâu vừa. Vừa nhưng mà có vừa kia đâu. Úp cái này. Nghĩ là nó. Lại á. Úp cái này bao giờ nhỉ? Đặt xuống đây nào. Cái con cắt vào đây này, vào đây này. Cao lên quêu thế thì không phải đâu. Không phải nó cao kêu. Bây giờ thế này nhá, bỏ cái này đi. Cắt chéo này. Bỏ xuống dưới đi. Đây. Để Nó kia. Đập đi. Đấy, không đúng theo đấy. Cho dưới đất. Giáo khanh mà hết đi rồi. Lắm mẹ không? Cho kho con cá này vào bác luôn đây rồi. Cho kho này. Cái gì? Bây giờ thế này, kia có cái thừa Còn kìa. cái dài ngoại. Còn một cái dài nhưng mà nó đéo có màu. À, vâng rồi. Cứ vuông vuông này này. Rồi cái này có đinh. Sao đây có đinh ở đầu làm nó. Xả nhá. Ghê lắm, không biết từ đó. Ghê lắm anh ạ. Cái này cho là của đầu hai đầu luôn đấy. Bây giờ mình đưa vành này dài lên mà mình cắt. Những con đồ nó hoành ra này là cắt cái này bỏ xuống đi để tao cột cái đấy đừng đấy nữa. Đây. Cái khác đây này. Để tao cái tao cột đi. Tao đâu cô nào? Cái đấy là cái tao cột chứ đừng cắt vào đấy không được. Đâu cô thế này á? Có thể cắt luôn. Không vừa thì may là cắt đâu cái nào cột đấy. Đây tao cô đây của Đấy cái cái đấy. Con dưới. Cắt cho đi đông này. Đừng keo nữa. Không vừa. Không vừa thì may là cắt cái đấy. Cái bạch mực trong Cái nào vẫn cái này vẫn thừa mà. nhưng mà kiểu gì phải cắt nó không khó đâu. Đưa cái lợn vào đây đừng rửa. Giờ này mày qua tao ba lên kẹo lên đây lên Máy phái ấy, nó là máy phái mà nó là nhau nó là máy phái. Mình mai cắt bỏ cái này đi như đánh. May quá, sáng nay dựng cũng xong cái khung nhà rồi đấy. May trời lại tự nhiên nó lại mưa. Anh em lại cho anh em nghỉ hết rồi, bây giờ may được cái khung xong rồi.
Vâng. Nên chắc là mai kia là lợp mái nữa tạm ổn. May là sáng nay cũng dựng xong trở về bây giờ. May có cái cụ ông ấy Vâng, đưa vào ông chỉ tốt cho rồi đấy. anh em làm, nhưng không anh em thợ không biết được dựng cái nhà nó khó lắm. Vâng. Đấy, phần nền cũng ổn hết rồi đấy. Vâng. Nền Chắc á? chắn rồi. Không, nhà khung thì chắc chắn rồi, nhưng mà cái này là như nào bây giờ không? Nên đây phải kè. Này là dựng khung trước ngon hết rồi ông nhỉ? Cái này mai bố trí cho người lợp phát nhỉ? Chiều nay tôi cho các anh em nghỉ hết rồi. Mưa tự nhiên mưa cơn to thế thì bây giờ làm được đâu, bây giờ lại nắng to này. Thế nhưng mà ông hiểu cái máu này bây giờ xem làm như nào nhỉ? Chắc còn phải ra khu ngoài suối kia đẩy thêm sỏi xiếc vào đây đổ vào nền này mới cán được nền không ạ? Thì nó mới chắc. Tại vì là tôi ngắm ở ngoài suối này nó có sỏi đấy. Vâng, ở suối này nhiều sỏi mà. Sỏi nó có suối này nhiều sỏi, nhưng mà khả năng lấy sỏi luôn đấy nó tiết kiệm chi phí nhỉ? Nhưng bây giờ thì gọi vật liệu vào thì thêm thì nó cao nhỉ? Lại thêm nhiều chi phí á. Cái này là cũng tương đối phết rồi. Mùa này nó mưa gió thôi nên nó hơi bỏng. Công nó hơi chậm một chút. Đấy, như sáng nay đang làm vừa dựng xong rồi khung này may quá, xong rồi cái khung này thì mưa. Ông bảo là thế thì làm cái gì? Chắc chắn. Sao cái xà kia cảm tưởng nổi lên cả. Xà đầu cổ kìa. Đó, nhìn nhá. Cái xà đầu cổ cho vòng lên kìa. Nhìn sai mặt đấy. Cô Jun dự định là cái này chia cái đây là thành một sử dụng như nào? Vâng ạ, tôi đang định để cái gian này thì làm 2 cái buồng đây ạ. Còn đây làm gian khách, còn đằng kia làm gian bếp. Chỗ này mai mình xây gạch vào đây. Vâng. Làm gian buồng. Vâng. Cái ô nữa này là làm gian khách ạ. Và còn bên này làm bếp ạ. Tất cả khoảng này mình để làm bếp thông thiên luôn đây được á. Vâng ạ. Còn công trình phụ thì mình làm ra ngoài kia. Ra ngoài này ạ. Thế ông thấy thế hợp lý không? Phải. Ngoài đây đường này mình thiết kế đường này đi xuống để cho cô ấy làm nhà tắm vệ sinh cầu rửa bát các thứ đấy. Này... Còn chỗ đằng trước này là làm chỗ đun nấu ở đằng ngoài hiên này, đúng không? Còn đây buồng ngủ đây, mai mình xây bo tường bằng gạch thì mình vật liệu mình lấy hết kia rồi thì về mình xây chia ra làm 2 buồng, mỗi mẹ con một buồng. Tha hồ. Bên này có cửa sổ. Cu tít nó thích cửa sổ đúng không? Cho nó ở cửa sổ. Thế thôi bây giờ anh em ra suối em có sỏi không nhỉ? Để sẵn đây anh em chiều nay làm luôn hộ như nhỉ? Tại vì đằng nào anh em thợ nghỉ hết rồi, chiều nay cũng mất giờ buổi chiều, đúng không? Thế đi ra xem nào. Tôi cũng tự đẩy được. Thôi để bọn tôi ra thăm luôn, để cùng nhau làm luôn. Đây là tài ạ. Đây là em nội mình ngắm rồi. Đây là cát ở đây rất sạch này. Sỏi thì nhiều, toàn sỏi to này. Cái loại này mà đánh cho vào nền thì ngon lắm này. Đấy, bọn tôi ngắm rồi. Đây này, sỏi này mà anh em mình lấy cho vào móng nhà là tuyệt đỉnh luôn này. Tài nhỉ. Rất tốt là cái này vào nó Toàn đá này, loại này nước trong. Anh em mình xúc ở đây là tha hồ nhiều ấy. Chắc là thôi, thế anh em mình triển khai luôn nhỉ? anh em mình hỗ trợ. Về hỗ trợ cô ấy làm dần, nó còn đâu có chắc làm. Bây giờ anh em mình cứ lên lấy xe đi xuống đi, xúc này chuyển lên này. Đi. Đẩy lên trên kia, quay trên xuống.
giảm đâu phụ à. Đắp đó mình rửa lên đi, khô đét đi, bó lên xong rồi mình thả ra, rửa lên mình làm gì đấy nào.
Thôi cứ nghỉ giải lao uống nước tí xong là Vâng ạ, các anh trời uống nó nước oi nhỉ? quá. Vâng. Thế là xong là tí nữa cô cứ túc tắc đây, cô san ra đi. Vâng ạ. Để bọn tôi túc tắc, bọn tôi Thiếu đâu, bọn vận tôi chuyển lên. hỗ trợ là đủ. Vâng ạ. Vận chuyển lên, Tôi thế cảm ơn cứ hai vận anh ạ. chuyển dần lên. Vâng. Thế bây giờ là cô cứ ở đây tí nghỉ xong là cô cứ ở đây san ra nhá. Vâng Bọn ạ. tôi đẩy cái suối lên. Cô cứ túc tắc san đi nhá. Vâng. Anh em bọn tôi đi đẩy lên tí không tranh thủ không muộn. Dạ. Ừ.
Tôi chu nặng cái này chắc là cũng tạm ổn rồi đấy. Chắc là Bọn tôi cũng xin phép về đó. Vâng. cái này mai cứ túc tắc làm dần quá. Còn cái mái này thì để mai mai 2 hôm nó nắng giáo thì cho người vào lợp luôn. Vâng ạ. Còn các anh về để tôi chắc tôi cũng cả nốt chỗ này tôi cũng nghỉ, tôi còn đi đón con ạ. Con đến giờ tan học rồi mà. Thế thôi đi. Chắc tôi xin phép về trước đây. Vâng. Thế tôi về nhá. Vâng. Tôi như này cũng tạm ổn rồi. Bây giờ ở đây mang làm tiếp, bây giờ mình về đi đón con ạ.